lòng nhắc lại giảng tam hoàng thơ, tức là giảng xưa. Nam mô A Di Đà Phật. Đức cổ chỗ rơi đức
sông. Ăn Tết đi đó thiệt đông, đi qua chợ lớn Gò Công trở về, đi cùng thành thị thôn quê. Chú đi lục tình
cùng nói chuyện mình mong. Xin làng xin xóm chớ hờn giận tôi. Tôi điên thân lại mồ côi, không cha không mẹ mồ côi một cứ mình. Sao cậu mở vô tình ghét tôi? Bởi tôi không có mặt vui, không son không phấn chê tôi không nhìn. Hát chơi ở chốn ba đình, ai kêu ai réo tình ai ai. Anh em hãy ráng trồng khoai, trồng khoai trồng bắp cây cài ruộng phân. Chừng nào dứt giặc bay năm, ông bà ăn Tết một năm mừng. Thiếu chi kẻ dọn người bưng, chừng ông về tới mặt dưng chẳng còn. Cả cao bố chú công con, cha về tới rách tàu mòn ra. Về tới dựng nêu cánh cờ, tôi khùng đặt lớp đặt lờ, đặt trên chót núi đặng chờ cá vô. Chú vào chú lập cơ đồ, tôi nghèo tôi giữ trời tôi ở không xa. Nhưng mày muốn đổi giấy mà mày đâu. Tránh nhau thì phải đập đầu, ai mạnh thì được ai cầu xin. Còn anh, cha thì nói.
nó lú chú thì nó con. Mặt ai xây lũy đắp đòn, đâu cha nào dám dứt còn mà tiếng. Bán buôn không giống không tiền, không phờ không giấy không quyền ký tên. Giỏi sao không giật cao miên, cậu năng ở trận chúa lên hồi nào. Mày ham mua chức quyền cao, chức mày để nướng ăn rau với hành. Chúa dạy thiệt văn, cù lao ông trưởng như manh đêm bơm. Cô sang dậy dớ hốt cường, chú giàu sang quá lòng hờm dứt trâu. Sang giàu như cá mắc câu, như chim mắc bẫy như trâu không chuồn. Lỡ vui lỡ khóc lỡ buồn, lỡ bận lỡ phú lỡ luồn gió mây. Nam mô mấy chú thầy, mô làng mô xóm mô hoài mô không, mô cho thầy ký thầy thông, mô sao cho khỏi cái cầm diêm dương, mô sao những kẻ không người ở ruộng vườn bỏ quan. Sài Gòn con cút quang sang, lè lè choáng ẩu bạc vàng hết trơn. Nói ra thầy chú chớ hờn, tôi đây ngay dài có khi không. Bán mền bán chiếu bán mồng, mua cho đoàn gánh cặp thùng không quay. Người này con gái quan trai, con trai qua gái thiệt tài phép tiên. Chỉ sao đáng mặt thiền quyên, chỉ dùng quý tử con hiền của ông. Anh ơi chớ có hai lòng, giữ trung giữ hiếu giữ lòng với cha. Hỏi mày ai đẻ già yếu ông mày còn kia, mày hung như hoa không chìa, đất cày bãi cục mày lìa đi đâu. Ông cha còn ở điện đầu, biểu mày phải niệm một câu Di Đà. Thân mày
dòng không con. Khen ai lựa chọn miếng ngon, ai người nam tử ai tròn. Nam mô A Di Đà Phật.